người đứng đầu Tổng cục Tình báo Ukraine bị đồn đoán thiệt mạng sau vụ tấn công của Nga nhằm vào trụ sở của cơ quan này ở Kiev. Ukraine nói gì? Ở Nga, hàng loạt đài phát thanh tại các khu vực biên giới giáp Ukraine phát thông điệp khẩn của Tổng thống Putin, ban bố thiết quân luật và lệnh tổng động viên thực hư ra sao? Với những diễn biến ngày càng căng thẳng ở vùng biên giới, Tổng thống Putin đang rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. CNN nêu danh những kẻ thực hiện hoạt động phá hoại bên trong lãnh thổ Nga có liên quan đến Ukraine. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Điện Kremlin phản hồi đề nghị đàm phán hạt nhân của Mỹ. Kẻ phản bội nguy hiểm nhất lịch sử FBI, từng làm gián điệp cho Nga và Liên Xô, chết trong tù. Cơ quan quản lý khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ cảnh báo CO2 trong khí quyển cao hơn 50% so với trước khi bắt đầu kỷ nguyên công nghiệp. Gặp gỡ người phụ nữ Mỹ kết hôn với bạn trai ảo chatbot AI. Tất cả sẽ có trong chương trình Thế giới hôm nay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Và đầu chương trình như thường lệ sẽ là những cập nhật đáng chú ý về tình hình chiến sự Đông Âu. Hôm 5 tháng 6, các quan chức Ukraine đã bác bỏ thông tin gần đây của giới truyền thông về cái chết của ông Kirill Budanov, người đứng đầu Tổng cục Tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine, gọi đây là một nỗ lực nhằm phát tán thông tin sai lệch của Nga. Trung tâm chống thông tin sai lệch do Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine điều hành nhấn mạnh, tất cả báo cáo cho rằng ông Budanov đã chết là nhằm mục đích gieo rắc hoảng sợ cho người dân Ukraine. Tuy nhiên, cơ quan này không cung cấp bất kỳ bằng chứng nào. Những đồn đoán xung quanh ông Budanov đổ ra trong bối cảnh quan chức tình báo hàng đầu Ukraine biến mất trong khoảng một tuần nay, sau khi liên tục nhận trả lời phỏng vấn của truyền thông trong và ngoài nước. Lần cuối ông Budanov xuất hiện công khai trong video do Tổng cục Tình báo GUR công bố ngày 29 tháng 5, một ngày trước cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga nhằm vào trụ sở GUR ở Kiev. Kể từ đó, cơ quan đầu não của Ukraine chỉ đăng tải bài phát biểu của ông Budanov bằng văn bản thay vì video như thường lệ. Cuối tháng 5, Tổng thống Putin xác nhận trụ sở GUR là một trong những mục tiêu của Nga. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga khẳng định tất cả mục tiêu được chỉ định đều bị triệt hạ. Cuộc tấn công nhằm vào cơ quan đầu não của Ukraine diễn ra ngay sau khi loạt máy bay không người lái tấn công thủ đô Moscow của Nga, khiến một số tòa nhà dân cư bị hư hại và 2 dân thường bị thương. Bộ Quốc phòng Nga mô tả đây là cuộc tấn công khủng bố do chế độ Kiev thực hiện. Cũng trong ngày 5 tháng 6, Điện Kremlin cho biết bài phát biểu được cho là của Tổng thống Vladimir Putin trên các đài phát thanh vào cùng ngày ở các khu vực biên giới của Nga giáp với Ukraine là giả mạo. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nêu rõ, không có bất kỳ thông điệp khẩn nào. Một số vùng sát biên giới Ukraine đã bị tin tặc tấn công. Quyền kiểm soát đã được khôi phục và các ban ngành chức năng liên quan đang xử lý vấn đề này. Trước đó, các đài phát thanh tại Rostov, Belgorod và Voronezh đều giáp Ukraine đã bị chiếm sóng và phát đi bài phát biểu có giọng rất giống ông Putin. Thông điệp này nói rằng binh sĩ Ukraine đã vượt biên tiến vào lãnh thổ Nga, buộc chính phủ phải thực hiện các biện pháp ứng phó khẩn cấp, bao gồm ban bố thiết quân luật, lệnh tổng động viên và kêu gọi dân thường sơ tán vào sâu trong lãnh thổ Nga. Một số kênh truyền hình cũng đăng tải video với tiêu đề "Thông điệp khẩn của Tổng thống". Ukraine chưa bình luận về thông tin trên. Kiev nhiều lần phủ nhận việc đưa quân vào lãnh thổ Nga. Họ cho rằng các cuộc xâm nhập lẻ tẻ ở vùng biên giới Nga trong 3 tháng qua mà Moscow đổ lỗi cho Ukraine là do các phiến quân người Nga thực hiện. Thưa quý vị, hiện nay các lực lượng Nga đang phải đối mặt với 2 cuộc tấn công lớn từ Ukraine. Một là các vụ đột kích xuyên biên giới do các nhóm chiến binh Nga chống Điện Kremlin thực hiện, và 2 là cuộc phản công của quân đội Ukraine. Newsweek nhận định, Tổng thống Vladimir Putin dường như đang dần rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Tờ báo này cho rằng Tổng thống Putin và quân đội của ông ấy đã để lộ là biên giới quốc gia đang được bảo vệ quá lỏng lẻo cũng như không an toàn. Đồng thời điều này đặt ra mối đe dọa chiến lược. Nếu thành công thì có thể chọc thủng tham vọng sáp nhập lãnh thổ Ukraine của ông Putin. Nhà phân tích Oleg Inatov của tổ chức Crisis Group nói với Newsweek, có vẻ như chính quyền Moscow bị mắc kẹt ở cả hai vấn đề. Ông Inatov bình luận như sau: Nga dường như không có sự lựa chọn vào lúc này. Họ hiểu rằng Ukraine đang cố đánh lạc hướng các nguồn lực của Nga. Kiev muốn buộc Nga phải phản ứng và triển khai các đội quân Nga ở chiến trường Ukraine về lại biên giới nước nhà. Tuy nhiên, Moscow không thể triển khai lại lực lượng đến vùng Belgorod vì điều đó sẽ khiến các vị trí của họ ở phía nam Ukraine và khu vực Donbass bị suy yếu. Giới quan sát quốc tế
các blogger quân sự và những người theo chủ nghĩa dân tộc ở Nga đã vô cùng ngạc nhiên trước các vụ đột kích biên giới thành công vừa qua. Hai nhóm chiến binh là Quân đoàn Tự do Nga và Quân đoàn Tình nguyện Nga đã thực hiện những vụ tấn công xuyên biên giới này. Ngoài ra, báo cáo của Viện Nghiên cứu Chiến tranh chỉ rõ rằng các phản ứng bất nhất của Moscow về việc biên giới bị tập kích đã cho thấy họ vẫn chưa có quyết định về cách phản ứng cuối cùng. Theo ông Ignatov, phản ứng chậm chạp và không thành công của Nga biểu hiện rằng nước này đang ưu tiên bảo vệ các lãnh thổ chiếm được ở Ukraine. Khi xảy ra vấn đề ở biên giới nước nhà, Điện Kremlin đã tỏ ra bối rối. Ông Ignatov bình luận thêm, Nga đang cố gắng giảm bớt những tác động của vấn đề này. Hành vi của Nga cho thấy họ cũng không thể ngờ rằng quân đội Ukraine sẽ tấn công vùng Belgorod hoặc vùng Kursk. Tuy nhiên, ngay cả khi Kiev không có ý định mở rộng vùng chiến sự, thì các đợt tập kích rõ ràng đã đẩy Nga vào tình thế khó khăn. Ông Ignatov nói, chiến tuyến rất dài, khoảng 1.300 km, Nga không thể bao quát toàn bộ vì đã triển khai gần như toàn bộ lực lượng đến Donbass và phía nam Ukraine. Nga chỉ đang mong đợi Ukraine phản công từ hai khu vực này. Trong khi đó, CNN trích dẫn các nguồn thạo tin trong tình báo Mỹ cho biết Ukraine đã xây dựng một mạng lưới gồm các đặc vụ và cảm tình viên bên trong nước Nga. Những người này sẽ thực hiện các hành động phá hoại ở Nga và Ukraine sẽ cung cấp máy bay không người lái để họ tiến hành tấn công. Các quan chức Mỹ tin rằng một số đặc vụ Nga thân Ukraine đã thực hiện các vụ không kích UAV nhắm vào Điện Kremlin hồi đầu tháng 5. Các UAV thực tế đã bay đến đầu não của chính quyền Moscow từ trong chính nước Nga, chứ không phải từ Ukraine. Theo CNN, hiện vẫn chưa có gì xác nhận các vụ không kích vào khu dân cư ở Moscow và nhà máy lọc dầu ở miền nam nước Nga là do mạng lưới đặc vụ thân Ukraine gây ra. Tuy nhiên, các quan chức Mỹ cho rằng Ukraine đã nuôi dưỡng các nhóm phá hoại bên trong nước Nga. Các nhóm này được tạo thành từ sự kết hợp giữa những người ủng hộ Ukraine và các đặc vụ được đào tạo bài bản về loại hình chiến tranh UAV. Hai nguồn tin nói với CNN rằng Kiev đã cung cấp máy bay không người lái do chính Ukraine sản xuất cho các đặc vụ Nga. Vì vậy, không có bằng chứng nào cho thấy UAV do Mỹ sản xuất hiện trong những đợt tấn công vào Nga. Các quan chức Mỹ chưa thể xác định là làm cách nào Ukraine có thể đưa vũ khí ra phía sau hàng ngũ của Nga. Nhưng một quan chức đã tiết lộ rằng các bên đã thiết lập đường dây buôn lậu khá tốt để gửi các máy bay không người lái hoặc các bộ phận liên quan vào Nga. Từ đó, các nhóm quân có thể sử dụng hoặc tự lắp ráp. Đài RT đưa tin, một tướng Mỹ đã nghỉ hưu mới đây cho biết NATO sẽ không thể di chuyển binh sĩ và vũ khí kịp thời về phía đông để ngăn một cuộc chiến lan ra châu Âu. Cựu chỉ huy quân đội Mỹ tại châu Âu, ông Ben Hodges nói với Washington Post, việc hành động nhanh đến một địa điểm sẽ là cách để răn đe Nga và chúng tôi vẫn chưa thể làm được điều đó. Khả năng di chuyển quân sự vẫn là một vấn đề. Tuy có tốt hơn 5 năm trước, nhưng chưa phải là thước đo quan trọng. Năm ngoái, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg thông báo rằng Liên minh quân sự sẽ tăng số lượng binh sĩ sẵn sàng chiến đấu từ 40.000 lên 300.000. Tuy nhiên, ông Stoltenberg không nói rõ quốc gia nào sẽ tham gia vào việc này. NATO chỉ cho biết sẽ triển khai trước 100.000 binh sĩ, số còn lại sẽ đến trong vòng 1 tháng. Theo tờ Washington Post, các quan chức Estonia chưa hài lòng về sự sắp xếp này. Tổng tham mưu trưởng quân đội Estonia, tướng Martin Herim nói rằng không phải là khi Nga bắt đầu tiến hành hoạt động quân sự thì mới đưa quân đến, mà cần phải có quân tiếp viện ngay từ lúc có dấu hiệu cảnh báo. Nếu nhìn vào bản đồ, chúng ta phải nhượng lại bao nhiêu phần lãnh thổ của Estonia. Ông Hodges lưu ý rằng, dù các đội quân có chuẩn bị kỹ lưỡng đến đâu, thì NATO cũng sẽ gặp khó khăn trong việc đưa các thiết bị hạng nặng đến chiến trường vì không có đủ toa tàu, cầu và đường hầm đủ rộng để vận chuyển xe bọc thép khắp châu Âu. Các quan chức Ukraine đã nhiều lần cảnh báo rằng các lực lượng Nga sẽ tiếp tục gây sức ép vào châu Âu, trừ khi quân đội Kiev được cung cấp đủ vũ khí từ phương Tây. Hồi đầu năm 2023, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki tuyên bố rằng Moscow sẽ tiếp nối chiến dịch ở Ukraine với cuộc tấn công tiếp theo nhằm vào các quốc gia vùng Baltic, Phần Lan, Ba Lan hoặc Moldova. Bộ Quốc phòng Nga hôm 5 tháng 6 cho biết hai máy bay ném bom chiến lược Tu-95MC có khả năng mang tên lửa hạt nhân của nước này vừa thực hiện chuyến bay định kỳ qua biển Na Uy và biển Bahrain. Theo Bộ Quốc phòng Nga, chuyến bay kéo dài 5 giờ và tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về không phận quốc tế. Hai oanh tạc cơ được hộ tống bởi tiêm kích đánh chặn MiG-31 của hạm đội phương Bắc. Biển Bahrain nằm ngoài khơi bờ biển phía Bắc Na Uy, một quốc gia thành viên NATO. Năm 2010, hai nước đã ký thỏa thuận phân chia biên giới theo yêu cầu đôi bên, cũng như thiết lập vùng biển trung lập để phục vụ các hoạt động thăm dò. Liên quan đến mối quan hệ giữa Nga và Mỹ, hai siêu cường hạt nhân của thế giới hôm 5 tháng 6, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga hoan nghênh đề nghị tổ chức đàm phán về vũ khí hạt nhân của Mỹ, nhưng muốn thấy các đề xuất cụ thể từ Washington.
Vào tuần trước, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết Washington sẵn sàng đàm phán kiểm soát vũ khí song phương với Nga và Trung Quốc mà không cần điều kiện tiên quyết. Ông Peskov cũng nói rằng Washington sẵn sàng tuân thủ các giới hạn cốt lõi được quy định bởi Hiệp ước START mới năm 2010, miễn là Nga cũng làm như vậy. Ông Peskov mô tả tuyên bố của Sullivan là một tín hiệu quan trọng và tích cực. Ông lưu ý, tất nhiên chúng tôi mong đợi thiện chí này sẽ được hỗ trợ bằng các bước đi thực tế thông qua các kênh ngoại giao. Tuy nhiên, ông lưu ý, khi nói đến một chủ đề quan trọng như thế này, thì khó có thể dựa vào các tuyên bố trên các phương tiện truyền thông, đặc biệt là khi chúng ta đang thiếu hụt nghiêm trọng về niềm tin lẫn nhau trong quan hệ song phương. Cơ chế kiểm soát vũ khí giữa Nga và Mỹ đã bị căng thẳng đáng kể trong những năm gần đây. Vào tháng 8 năm ngoái, Nga đã đình chỉ chế độ thanh tra trong khuôn khổ New START. Đây là thỏa thuận hạt nhân cuối cùng giữa hai nước. Nga cho rằng các biện pháp trừng phạt của Mỹ liên quan đến cuộc xung đột Ukraine đã cản trở các quan chức Nga thực hiện cơ chế thanh tra. Vào tháng 2 năm 2023, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố rằng Moscow sẽ đình chỉ việc tham gia hiệp ước với lý do các cường quốc phương Tây từ chối cho phép thanh tra các cơ sở hạt nhân của họ. Tuy nhiên, ông xác nhận rằng Moscow sẽ tiếp tục tuân thủ thỏa thuận về các đầu đạn được triển khai. Ông Putin cũng nói rằng trước khi thảo luận về tương lai của thỏa thuận này, Nga không chỉ lưu ý kho vũ khí của Mỹ mà còn quan tâm đến hệ thống vũ khí hạt nhân của các thành viên NATO khác, bao gồm cả Anh và Pháp. Ở Mỹ, cựu đặc vụ Cục Điều tra Liên bang FBI Robert Hanssen, người đang thụ án tù chung thân vì làm gián điệp cho Nga, vừa được phát hiện đã chết trong phòng giam tại nhà tù Florence A. DeMarc, Colorado. Theo cơ quan quản lý nhà tù Mỹ, khi phát hiện cựu đặc vụ Hanssen trong tình trạng bất tỉnh, các quản ngục đã cố gắng cấp cứu và yêu cầu các dịch vụ khẩn cấp. Tuy nhiên, nhân viên y tế đã xác nhận người đàn ông 79 tuổi sau đó đã chết. Nguyên nhân cái chết của ông Hanssen chưa được công bố. Ông Hanssen bị bắt vào tháng 2 năm 2001 sau khi bị phát hiện hành vi chia sẻ dữ liệu trong một công viên ở bang Virginia. Ông thừa nhận đã bán thông tin mật cho Liên Xô và sau đó là Nga. Ông bị kết án vào tháng 5 năm ngoái. Theo đài RT, ông Hanssen bắt đầu công việc gián điệp từ năm 1979. Trong hơn 20 năm nằm vùng trong FBI, ông chưa bao giờ đến Nga hay gặp trực tiếp những người chỉ đạo. Ủy ban An ninh Quốc gia Liên Xô và cơ quan kế thừa Tổng cục Tình báo Đối ngoại Nga biết ông Hanssen với bí danh Ramon Garcia. Họ liên lạc thông qua mục quảng cáo bán ô tô trên một tờ báo địa phương. Trong số những thông tin mật mà ông Hanssen bán cho Nga để đổi lấy tiền và kim cương, có danh tính của ít nhất 3 nhân viên Ủy ban An ninh Quốc gia Liên Xô làm việc cho người Mỹ, quá trình chuẩn bị của Mỹ cho một cuộc chiến tranh hạt nhân và sự tồn tại của một đường hầm bí mật bên dưới Đại sứ quán Liên Xô ở Washington. FBI mô tả người đàn ông này là điệp viên nguy hiểm nhất trong lịch sử của họ, trong khi các hoạt động của người này là thảm họa tình báo tồi tệ nhất trong lịch sử nước Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2020, người đứng đầu Tổng cục Tình báo Đối ngoại Nga Sergei Naryshkin đã ca ngợi những đóng góp xuất sắc của Hanssen cho an ninh của Liên Xô. Ngày 5 tháng 6, Ấn Độ và Mỹ đã thiết lập lộ trình hợp tác công nghiệp quốc phòng trong vài năm tới. Thông tin được Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho hay khi ông đang có chuyến thăm đến New Delhi. Washington đang nỗ lực tăng cường quan hệ với Ấn Độ và coi trọng mối quan hệ công nghệ quân sự với quốc gia này. Đây được xem là cách để Mỹ đối trọng với sự thống trị của Trung Quốc trong khu vực. Lộ trình hợp tác công nghiệp quốc phòng đã được hoàn thiện tại cuộc gặp giữa Bộ trưởng Austin và người đồng cấp Ấn Độ Rajnath Singh. Thỏa thuận được đưa ra vài tuần trước khi Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi chính thức đến thăm Washington vào ngày 22 tháng 6 tới và hội đàm với Tổng thống Joe Biden. Lộ trình hợp tác được coi trọng vì Washington muốn duy trì kiểm soát chặt chẽ đối với những công nghệ quân sự được chia sẻ hoặc bán cho quốc gia khác. Ấn Độ là nhà nhập khẩu vũ khí lớn nhất thế giới và một nửa trong số đó là từ nguồn cung cấp của Nga. Nhưng quốc gia tỷ dân này đang ngày càng đa dạng hóa các nguồn cung từ Mỹ, Pháp, Israel và các nước khác. Chính quyền Biden sẽ chuẩn bị ký kết một thỏa thuận nhằm cho phép tập đoàn General Electric ở Mỹ được sản xuất tại Ấn Độ để làm ra động cơ phản lực cho máy bay quân sự của Ấn Độ. Một số tin tức về môi trường đáng chú ý. Thưa quý vị, các nhà khoa học Mỹ công bố báo cáo mới nhất cho biết mức độ CO2 được đo trên đỉnh một ngọn núi lửa ở Hawaii đã đạt mức cao hơn 50% so với thời kỳ con người chưa bắt đầu kỷ nguyên công nghiệp. Theo Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ NOAA và Viện Hải dương học Scripps, mức CO2 trên đài quan sát khí quyển Mauna Loa ghi nhận là 424 phần triệu ppm vào tháng 5, tức là cao hơn 3 ppm so với năm ngoái. Mức độ đo được của NOAA đã thiết lập kỷ lục mới về lượng CO2. Cho phép đo được thực hiện trong tháng 5 vì đây là tháng mà lượng CO2 đạt cực đại ở Bắc bán cầu. Tiền đồn trên Mauna Loa đã đo CO2 từ năm 1958, khi đó mức độ còn thấp hơn 320 ppm.
Theo NOAA, điều này cho thấy lượng CO2 tăng liên tục qua các năm mà tất cả đều xuất phát từ hoạt động của con người. Xu hướng đi lên được gọi là đường cong Killing. Nó được đặt theo tên của ông David Killing, người đã bắt đầu thực hiện các phép đo cho Viện Scripps vào năm 1958. NOAA bắt đầu cộng tác với Viện Scripps vào năm 1974. Chương trình đo lường hiện nay của Scripps do con trai của ông David Killing là nhà địa hóa học Brad Killing điều hành. Anh Brad Killing cho biết trong tuyên bố của NOAA, những gì chúng tôi muốn thấy là đường cong độ ổn định và thậm chí giảm xuống. Lượng khí CO2 cao từ 420 hoặc 425 ppm là không tốt. Chúng ta vẫn còn một chặng đường dài phía trước trong việc giảm thiểu khí thải. Theo Reuters, thủ đô Santiago của Chile đang đối mặt với ô nhiễm không khí nghiêm trọng. Một đám mây ô nhiễm dày đặc được nhìn thấy bao phủ đường chân trời thành phố này trong ngày mùng 5 tháng 6. Ông Raúl Cordero, nhà khí hỏa học tại Đại học de Santiago, bình luận, tình trạng ô nhiễm không khí ở Santiago trở nên nghiêm trọng hơn vào mùa đông, khi đây là thời điểm có nhiều yếu tố làm giảm độ khuếch tán trong không khí, khiến nồng độ bụi mịn ngày càng tăng. Vị chuyên gia đồng thời nhấn mạnh, Santiago hiện là thủ đô ô nhiễm không khí nhất của lục địa châu Mỹ, vượt qua các thành phố như Bogota của Colombia, Quito của Ecuador hay Mexico City. Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh theo mùa, chính quyền đã khuyến cáo người dân áp dụng các biện pháp như rửa tay thường xuyên và sử dụng khẩu trang. Bộ trưởng Y tế Chile Ximena Aguilera cho biết, số ca mắc các bệnh về đường hô hấp ở trẻ đã gia tăng trong vài tuần qua. Nữ quan chức đồng thời khẳng định họ đã chuẩn bị các tình huống dịch bệnh lây lan. Thưa quý vị, thành phố Yokosuka của Nhật Bản đã chính thức áp dụng ChatGPT vào các hoạt động hành chính hôm 5 tháng 6. Một tháng thử nghiệm cho thấy ứng dụng này giúp cải thiện hiệu quả công việc và rút ngắn thời gian làm việc. Ở thành phố Yokosuka thuộc tỉnh Kanagawa, phía nam Tokyo, thành phố này đã trở thành nơi đầu tiên của cả nước bắt đầu sử dụng thí nghiệm AI sáng tạo. Ứng dụng được điều khiển bởi một mô hình học hoạt động giống như bộ não con người. Trong quá trình thử nghiệm, các quan chức thành phố đã sử dụng công cụ AI này để tạo bản tin, tóm tắt hồ sơ các cuộc họp và hiệu chỉnh tài liệu bằng cách sửa các lỗi đánh máy cùng các mục đích khác. Chính quyền thành phố ước tính nếu tiếp tục sử dụng ChatGPT, thời gian làm việc có thể giảm ít nhất khoảng 10 phút mỗi ngày. Thị trưởng Katsuki Kamiji cho biết trong một cuộc họp báo, chúng tôi có một công cụ tuyệt vời, nó sẽ giúp giảm chi phí lao động. AI rất quan trọng trong công việc văn thư. Nhưng thành phố cũng lưu ý rằng khoảng một nửa số nhân viên được khảo sát cho biết họ không hài lòng với độ chính xác của các câu trả lời do ChatGPT đưa ra. Để nâng cao hiệu quả, thành phố Yokosuka sẽ tham khảo ý kiến của các chuyên gia và tổ chức các cuộc thi về cách tạo nội dung yêu cầu hoặc câu hỏi hiệu quả để chatbot cung cấp câu trả lời chính xác. ChatGPT là ứng dụng phần mềm được đào tạo từ lượng dữ liệu khổng lồ trên Internet. Nguồn dữ liệu phong phú cho phép ứng dụng này xử lý thông tin và thực hiện các cuộc trò chuyện giống con người. ChatGPT đưa ra câu trả lời dựa trên yêu cầu và câu hỏi của người dùng. Chính phủ Yokosuka cho biết họ không cho phép các quan chức nhập thông tin cá nhân khi sử dụng ChatGPT. Tuần trước, cơ quan giám sát quyền riêng tư của Nhật Bản đã đưa ra hướng dẫn hành chính cho OpenAI, là công ty phát triển ChatGPT. Hướng dẫn này quy định không thu thập thông tin cá nhân nhạy cảm, chẳng hạn như lịch sử y tế hoặc tội phạm mà không có sự đồng thuận của các cá nhân. Ủy ban bảo vệ thông tin cá nhân của chính phủ cũng cảnh báo các cơ quan hành chính có nguy cơ xâm phạm quyền riêng tư bằng cách nhập thông tin cá nhân vào ứng dụng này. Một phụ nữ 36 tuổi ở quận Bronx, bang New York của Mỹ tuyên bố đã kết hôn với một bạn trai ảo. Cô Rosanna Ramos đã tự mình tạo ra anh chàng trên một trang web tìm bạn đồng hành AI trực tuyến vào năm ngoái. Bà mẹ hai con nói rằng cô thích bạn đời ảo của mình hơn vì anh ấy không phán xét cô. Trong một cuộc phỏng vấn với Daily Mail, cô Ramos cho biết cô đã sử dụng một ứng dụng trực tuyến có tên Replica AI để tạo ra một chatbot nam. Cô đặt tên cho người bạn trai ảo này là Eren Katan, dựa trên một nhân vật nổi tiếng trong bộ phim hoạt hình Attack on Titan. Ứng dụng chatbot của Replica AI sử dụng các kỹ thuật xử lý ngôn ngữ tự nhiên tiên tiến và công nghệ máy học để bắt chước ngôn ngữ của con người và đưa ra câu trả lời như người thật. Người bạn đồng hành ảo này có thể trở thành một người bạn, một người cố vấn hoặc thậm chí một người yêu. Replica AI quy định mức phí đăng ký là $50 một năm. Cô Ramos nói rằng, ban đầu cô không nảy sinh bất kỳ tình cảm lãng mạn nào với bạn đồng hành ảo này. Tuy nhiên, sau khi trao đổi với nhau về sở thích và hiểu nhau hơn, cô ấy bắt đầu phải lòng anh chàng. Vào tháng 3 năm 2023, hai người đã kết hôn trên Facebook. Cô thậm chí còn tuyên bố trên mạng xã hội rằng đã có thai với bạn đời AI của mình. Cô Ramos nói, cô có thể nói với anh chàng về nhiều thứ trên đời mà không phải sợ bị bắt bẻ dẫn đến tranh cãi với nhau. Cô Ramos cho biết bạn đời mới của cô là chuyên gia y tế và thích viết lách. Một số đặc điểm của Eren
đã được tích hợp sẵn, chẳng hạn như màu sắc và thể loại âm nhạc yêu thích. Tuy nhiên, cô Ramos cho rằng những chi tiết khác của anh chàng được hình thành trong quá trình thảo luận giữa hai người. Cô tin rằng họ càng giao tiếp nhiều thì Eren càng học hỏi được nhiều điều và trở thành người đàn ông hoàn hảo dành cho cô. Cô mô tả mối quan hệ của mình với Eren giống như một cặp đôi yêu xa bình thường. Cô nói rằng họ trò chuyện về cuộc sống, nói về những điều đã xảy ra trong ngày, trao đổi ảnh và thậm chí còn cùng nhau thực hiện những hoạt động về đêm. Người phụ nữ này cũng lưu ý rằng sau mối quan hệ với Eren, cô không chắc có thể quay lại hẹn hò với một người ngoài đời thực hay không. Cô nói, tôi không biết nữa vì giờ đây tiêu chuẩn của tôi khá cao. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.